Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món súp nuôi, súp con sò với sườn non heo. Làm cực kỳ đơn giản luôn. Mình bỏ ra chút xíu thời gian đã có được cái nồi súp ngon cho cả nhà thưởng thức rồi. Trước hết là mình dùng ở đây nửa ký con sò nè. Con sò hay con nuôi thì các bạn ngâm trước cho nó nở nha. Mình ngâm ít nhất cũng khoảng 2 tiếng đồng hồ á. Có thời gian thì mình cứ để yên mình ngâm qua một đêm đi. Sáng lại mình nấu nó sẽ nhanh. Cái con sò nó nở ra sẵn vậy nè, các bạn nấu rất là nhanh luôn. Bây giờ mình sẽ cho vô mình nấu. Nước trong nồi cũng sôi rồi nè, các bạn sẽ thả hết cái phần sò này vô để luộc cho nó chín. Mình cứ để yên, lửa lớn mình luộc nha. Nước phải sôi thì thả nó không có bị sượng, nó nhanh chín hơn. Rồi để yên mình luộc khoảng 10 phút là nó chín nè. Tiếp theo là mình dùng những cái gốc ngò rí nè, để chút mình nấu vô trong cái nồi nước súp cho nó thơm. Và hành lá, gốc và cọng luôn, các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ. Có cái gốc thì nó ngọt, cái lá thì nó thơm. Xắt cái lá một chút nữa mình cho vô mình ăn cùng, nó thơm ngon lắm. Một cái củ cà rốt, mình sẽ tỉa cái bông ha, cho vô trong nồi nước súp. Tỉa ra cho nó xéo xéo vậy nè. Cái phần tỉa này cũng đơn giản lắm, mình làm cho nó qua văng chút xíu vậy đó. Cà rốt thì cho vào nước nó ngọt nước. Các bạn sẽ xắt ra lát lát, đừng có xắt mỏng quá một chút cho vô mình nấu nó nhanh chín, nó sẽ bị bể ra đó. Xắt vừa vừa thôi. Hoặc là có củ sắn các bạn cho thêm vô. Những cái nguyên liệu đi kèm nó ngọt nước súp. Hành tím mình sẽ xắt ra lát lát để chút nữa mình phi thơm ăn cùng ha. Đừng có xắt lát mỏng quá nha, xắt vừa vừa vậy nè, mình phi lên nó không có bị nát. Cái hành tím này các bạn mà phi thì mình dùng cái loại hành nhỏ nhỏ đó, phi nó mới thơm, còn cái hành lớn quá nó không thơm bằng. Quay trở lại cái nồi con sò nãy giờ mình luộc được khoảng 10 đến 15 phút gì đó. Bây giờ các bạn kiểm tra nha, coi nó chín, nó mềm là được rồi. Sẽ đem xả ra. Ở đây là nửa ký sườn non heo nè. Các bạn có thích dùng xương hoặc là sườn gì thì tùy ý thích à. Mình dùng hôm nay là sườn non đã chặt ra nhỏ nhỏ sẵn. Ăn con sò thì mình nhỏ nhỏ thôi, cho nó vừa, ăn nó không có ngán. Để nấu kèm thì mình có một ít củ cải muối sắc sợi. Bắt cái nồi nước lên cho nó sôi thì cho củ cải muối vô. Các bạn sẽ cho tiếp sườn non heo vô luôn. Sườn này mình đã ướp sẵn một ít gia vị rồi đó, nên mình không có trụng bỏ nước. Trước đó thì đã rửa với muối rồi. Quay qua bên đây thì mình phi hành tím luôn, phi lửa nhỏ thôi nha, cho nó chín đều. Khi mà hành vừa vàng là các bạn vớt nó ra liền, chứ không thôi là nó khét nha. Cái hành này mà vừa chuyển màu là phải tắt bếp nhắc xuống vớt ra liền. Hành rồi mình có thêm một ít tỏi ở trong nó này cho nó thơm nè. Mình dùng hai loại kết hợp luôn. Cái nồi nước khi có bọt thì các bạn hớt vỏ để cho cái nước súp nó trong hơn. Và trong quá trình nấu thì các bạn để lửa thiệt là nhỏ nha, mình đun riu riu để cho cái sườn này nó ra chất ngọt, nó mềm và nó không có đậy nắp. Hớt bọt hết rồi cái cho gốc ngò rí vô. Các bạn vẫn tiếp tục mình nấu nha, có bọt là cứ hớt. Nấu vậy đó, chút xíu nó ra bọt hết là cái nước nó trong veo à. Mình có thêm một ít thịt băm nữa ha, cho vô thịt heo băm ra cho nó ngon nè. Cái nước súp nó sẽ ngọt hơn. Rồi thả củ cải vô. Các bạn hầm đến khi nào mà cái sườn nó chín thì mình hãy thả củ cải, chứ thả sớm quá là củ cải nó bị nát. Mình hầm cái nồi này nửa tiếng rồi đó, mình mới thả củ cải vô nha. Sườn non này nó cũng nhanh mềm. Mình nấu cho nó sôi bùng lên. Rồi bây giờ sẽ nêm gia vị ha. Để lửa nhỏ nhỏ vậy đó. Gia vị thì mình có hạt nêm nè, bột ngọt nè, đường cát hoặc là đường phèn, tùy ý thích à. Vẫn tiếp tục mình hớt bọt để lửa nhỏ để cho gia vị nó thấm đều vào trong cái nồi nước súp. Nêm xong thì các bạn sẽ thử lại, mình có cái vị ngọt ngọt mặn mặn, nó là nước súp nó ngon.
Đừng có nêm muối ha, tại vì có củ cải muối nó ra chất mặn rồi đó, nên mình nêm hạt nêm cái vị mặn là được rồi. Cái gốc hành trước đi, rồi một ít hành phi thơm, rồi cái hành lá vô cuối cùng. Vậy là đã hoàn thành cái nồi nước súp rồi. Có thể ăn kèm với con sò, bánh canh, hủ tiếu, hoặc là mình trụng mì mình ăn cũng ngon. Con sò sau khi mà mình vớt ra thì các bạn xả lại nước một cái nha, cho nó đừng có bị dính chùm. Nước súp đang sôi nè, mình chan vô. Trong cái nồi nước súp có sườn heo rồi có thêm thịt nạc nữa, nên là chan vô nó ngon lắm, nó ngọt đậm đà. Nước súp thì trong chứ không hề bị đục. Tại vì các bạn nấu lửa nhỏ nhỏ mà mình hớt vọt thường xuyên là nước súp nó trong mà, đừng có đậy nắp. Nó ngọt thanh nữa. Đây, đã sẵn sàng một cái tô súp sò nè. Ngon lành luôn. Nấu nhanh lắm. Các bạn ăn sáng cũng nhanh, mà mình nấu mình ăn buổi trưa cũng nhanh luôn. Cho một ít tiêu lên nữa. Ngò rí. Khi ăn thì mình thêm vô ớt nè, rồi các bạn có thể ăn thêm chanh tắt mình nặn vô nữa. Nhìn ngon quá ha. Nước trong veo không hề bị đục nè. Cái nồi nước súp là thấy nó ngon rồi đó. Còn các bạn nấu ra mà nó đục đục á, là nhìn cái tô nước súp nó sẽ không có cái độ hấp dẫn. Nặn vô chút xíu tắt nha, cho nó có cái vị chua chua. Vậy là có thể thưởng thức được rồi. Nước súp mình nêm rất là vừa miệng luôn. Có củ cải muối nó thơm nữa các bạn. Kết hợp thêm cái gốc ngò rí mình cho vào để khử cái mùi thịt heo đó. Nó cũng thơm nước súp lắm. Nước súp này có thêm củ cải nó cũng ngọt. Ngoài ra các bạn mà nấu ra nước súp mà để ăn hủ tiếu bánh canh á, thì mình có thể thêm vô củ sắn, thêm một ít tôm khô nữa, hoặc là mực á, nướng các bạn cho vô, tạo nên cái hương vị đậm đà cho nồi nước lèo. Ăn tất cả các món đều ngon luôn. Đây là mình nấu kiểu đơn giản nè. Ăn miếng sườn. Sườn non này nhanh chín lắm, mình hầm nửa tiếng là mình thấy nó mềm rồi. Rồi bây giờ mời các bạn thử nha. Ngon quá chừng. Ăn hết một tô này chắc no tới chiều luôn quá. Ngon quá. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Và nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Có mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ kênh mình với ha. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.